Sancho trở lại Man United, sa thải huấn luyện viên Ten Hag. Theo báo chí Anh, cầu thủ đang khoác áo Borussia Dortmund Jadon Sancho trở lại Man United chỉ khi ông thầy Erik ten Hag bị sa thải trong mùa hè này. Cầu thủ chạy cánh người Anh đã trải qua nửa sau của mùa giải 2023 đến 2024 dưới dạng cho mượn tại Borussia Dortmund, nơi Anh vừa có cơ hội tham dự trận chung kết UEFA Champions League. Sancho trở lại Man United với điều kiện không có huấn luyện viên Ten Hag. Cần biết Sancho chuyển đến Đức theo một hợp đồng cho mượn ngắn hạn vào tháng 1 sau 3 tháng không được ra sân tại Manchester United. Cầu thủ 24 tuổi này đã phản ứng công khai trước những gì anh cho là một cuộc tấn công không công bằng từ ông thầy Erik ten Hag và từ chối xin lỗi ông. Sau đó, Manchester United đã đồng ý cho Sancho quay lại Đức, nơi anh dường như đã tìm lại phong độ tốt nhất của mình. Hiện có các cuộc đàm phán giữa Borussia Dortmund và Quỷ Đỏ về tương lai của cầu thủ này, người đang để ngỏ các lựa chọn của mình. Theo Miro Football, Jadon Sancho trở lại Man United với điều kiện huấn luyện viên Ten Hag phải rời câu lạc bộ trong mùa hè này. Erik ten Hag đã gặp phải sự chỉ trích sau một mùa giải khá thất vọng. Cựu chiến lược gia của Ajax đối diện nguy cơ bị sa thải bởi những ông chủ người Anh trước khi có một chiến thắng bất ngờ tại Park Cup. Danh hiệu này có thể phần nào thay đổi ý kiến của một số thành viên trong ban lãnh đạo câu lạc bộ, nhưng với việc Sancho ra yêu cầu sa thải huấn luyện viên Ten Hag đã làm bùng lên một thử thách mới cho Man United. Nhưng nếu điều này xảy ra, nguyên nhân chính vẫn là Manchester United kết thúc ở hạng thứ 8 tại giải đấu, vị trí thấp nhất của họ trong kỷ nguyên Premier League và suýt bỏ lỡ cơ hội tham dự bóng đá châu Âu. Theo các nguồn tin, một cuộc đánh giá đang được tiến hành để quyết định có tiếp tục với huấn luyện viên Ten Hag trong mùa giải tiếp theo hay không. Sancho sẽ theo dõi sát sao những diễn biến tại Old Trafford trong mùa hè này trước khi anh lựa chọn quyết định cho mùa giải tới. Trong lúc đó, cựu huấn luyện viên của Man United Jose Mourinho cũng đổ lỗi cho Erik ten Hag về các vấn đề của ông với Jadon Sancho. Chắc chắn là Sancho đã mắc sai lầm, nhưng cũng chắc chắn là huấn luyện viên đã không thể khai thác tối đa khả năng của cậu ấy. Là một nhà cầm quân, chúng ta biết tài năng của Sancho, biết cậu ấy có thể làm gì, không có gì phải nghi ngờ về điều đó. Vì sao Sancho không xin lỗi Ten Hag? Sancho trở lại Man United vào năm 2021 sau 4 mùa giải chơi cho Borussia Dortmund. Anh đã ghi 3 bàn và cung cấp 3 kiến tạo trong 21 trận cho đội bóng Bundesliga mùa này. Tổng cộng, anh đã ghi 53 bàn và có 67 kiến tạo trong 157 lần ra sân cho Dortmund. Nhưng ở Anh, mối quan hệ của Sancho với vị thuyền trưởng Quỷ Đỏ trở nên xấu đi sau khi huấn luyện viên người Hà Lan công khai chỉ trích nỗ lực tập luyện của anh. Jadon Sancho sau đó bị loại khỏi đội hình chính và phải tập luyện cùng các cầu thủ trẻ. Anh công khai cho rằng mình bị đối xử không công bằng bởi huấn luyện viên Ten Hag, người đã ủng hộ các cầu thủ thì đâu kém hơn mình. Những bình luận này không được Erik ten Hag chấp nhận và Sancho Anh bị cho mượn về đội bóng cũ Borussia Dortmund vào tháng 1 năm 2024 cho đến hết mùa giải. Mới đây, cựu trợ lý huấn luyện viên Benny McCarthy của MU cũng đã chia sẻ lý do Jadon Sancho từ chối xin lỗi Erik ten Hag sau khi tiền đạo người Anh có mâu thuẫn với ông. Benny McCarthy bật mí với 947 Bloomberg: "Tôi đã nói chuyện với huấn luyện viên Ten Hag và Sancho, nhưng đây là một sự việc nhạy cảm và tôi nghĩ Jadon cảm thấy nếu xin lỗi thì cậu ấy thừa nhận mình sai. Quan trọng hơn, Sancho bị xem là người không tập luyện chăm chỉ, không làm việc tốt và mọi điều đã nói về cậu ấy là đúng. Sancho không muốn xin lỗi, chẳng khác gì xác nhận cậu ấy không tập luyện tốt, lười biếng và mọi thứ đúng như bị cáo buộc. Jadon không chấp nhận điều đó, cho dù huấn luyện viên Ten Hag chỉ muốn một lời xin lỗi là sẵn sàng bỏ qua mọi chuyện." Benny McCarthy nói thêm: "Tôi đã nói chuyện với Jadon Sancho với tư cách là một huấn luyện viên, một người cố vấn, như một người bạn và như một người đã lớn lên từ đường phố, hiểu rõ các quy tắc. Nhưng Sancho chỉ nói, tôi sẽ không xin lỗi vì nếu tôi làm thế, tôi là cầu thủ lười biếng, luôn đến muộn, không cống hiến hết mình."